các bạn để cho nó chảy dầu ra nhá. Chảy dầu chảy mỡ đi. Đây nước chấm đây các bạn. Ôi chấm đậm vào. Giòn mà thơm các bạn ạ. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi giới thiệu với các bạn món thịt. Món thịt này là các bạn ạ, nó cũng gần giống như thịt ba chỉ nhưng không phải là ba chỉ hẳn. Để ta làm tóp mỡ các bạn ạ. Thực tế ra thì cái món này ta biến tấu đi. Nói bảo là thịt chiên giòn cũng được và tóp mỡ cũng được. Nhưng nếu mà làm tóp mỡ thì không ai ta để bì các bạn. Đấy, đây là ta cứ gọi là thịt chiên giòn đi các bạn. Còn tóp mỡ là ta phải bỏ cái bì nó ra cơ. Không là ta dán lên là nó lổ đốm đốp đấy. Tôi giới thiệu với các bạn là món tóp mỡ biến tấu nha. Thì trong này có nguyên liệu kèm theo là có dầu này, dầu ăn đấy, nước mắm này, đường này, mì chính này, hạt tiêu, bột ớt và bột năng, hành khô và ớt quả, chanh, hành tươi là hành lá đấy. Thế trước tiên để làm món này thì tôi sẽ đi thái thịt nha các bạn nha. Ta thái cho nó to khổ ra, to miếng ra, nó dài nữa. Đây là thịt lợn nha. Rồi. Các bạn thái cho nó vừa phải nha. Cũng không nên là để dài quá mà cũng không nên để ngắn quá. Nó vừa thôi. Các bạn nhớ đây là khổ thịt nó dày cho nên ta không nên pha nó dài quá. Nếu như thịt mà nó mỏng thịt thì các bạn hãy nhớ là thái dài. Còn khổ thịt nó dày thì ta không nên pha dài. Đấy, ta pha vừa phải thôi. Bây giờ tôi cho bột chiên giòn các bạn nhá. Tôi thái xong thịt rồi. Đây là bột chiên giòn Aji Quick nha các bạn nhá. Đây cho mì chính này. Đây tôi cho hạt tiêu nha các bạn nha. Đây nước mắm tôi chỉ cho vào một thìa đấy nha các bạn nha. Bây giờ tôi trộn đều lên nha các bạn nha. Đấy, ta phải trộn đều lên. Các bạn trộn thật đều. Đấy, trộn đều xong thì ta sẽ ủ lại để ngâm trong 15 phút nha. Để cho các gia vị nó ngấm hết vào thịt nha. Đây, tôi đã thái và ướp xong. Bây giờ tôi để ngâm nhá. Bây giờ trước khi ta ngâm, tôi đợi ngâm thì cho nó có độ thẩm thấu vào thịt thì tôi đi thái các gia vị để làm nước chấm nhá. Thái gia vị làm nước chấm thì các bạn hãy nhớ cái mặt này là nó khô. Ta phải bỏ cái mặt mà ta làm thịt tươi đi. Ta thái cái mặt khô nhá. Để cho nó đảm bảo. Đây, các
các bạn lấy cái mặt khô. Đó. Và tôi đi đổi con dao nhá. Đây các bạn ơi, tôi đi làm nước chấm nhá. Lúc nãy là thái thịt sống cầm cho nên phải đi rửa sạch và đổi dao. Con dao lúc nãy là thái thịt sống, bây giờ để đi làm nước chấm là ta phải lấy con dao khác. Tôi sẽ cắt chanh nhá và cắt hành để làm nước chấm. Trước tiên tôi cắt chanh nữa này, vắt vào màng lọc này để tôi lấy nước cốt chanh này. Đây, như vậy là tôi lấy nước cốt chanh chỉ 3 quả là đủ các bạn ạ. Đây, tôi thái hành khô các bạn ạ. Tôi thái hành hoa nhá, đây gọi là hành lá. Ta bỏ bớt tóc đi. Tôi đã làm xong coi như thế là gia vị để làm nước chấm. Bây giờ tôi mới cho nước chấm vào nha các bạn nhá. Tôi cho đường này. Tôi cho nước mắm này. Tôi cho một ít ớt bột nha các bạn nha. Nhớ là các bạn nào mà ăn cay ấy, thì ăn ngoài thêm nha. Còn tôi chỉ cho vừa phải thôi. Đây, tôi cho ở đây. Tôi cho thêm một chút coi hạt tiêu nha. Chỉ cho một chút để lấy hương vị thơm thôi. Vì đã tẩm ướp ở trong thịt rồi. Đây, tôi cho nước cốt chanh nha các bạn nha. Rồi. Đây, tôi cho một chút nước lọc. Các bạn khoáng nó đều lên để cho tan cả đường, cả mì chính. Đây, nước chấm tấm mỡ đây. Đây các bạn ơi, tôi nhóm lửa, bây giờ tôi cho chảo lên nhá. Đấy. Cho chảo lên, nóng lên các bạn. Bây giờ tôi cho dầu vào nhá các bạn nhá.
Đây mỡ đã sôi rồi, dầu sôi rồi tôi cho vào nhá. Rồi. Các bạn cứ đun vừa lửa đấy nhá, to quá là cháy. Thế cho nên là các bạn cứ đun cho nó bao giờ giòn lên. Ta gắp ra mà ta thấy giòn lên là được rồi các bạn. Giòn vàng lên. Nó ra coi như thế là gần như thịt mỡ đấy các bạn. Được rồi. Đấy, các bạn để cho nó chảy dầu ra nha. Chảy dầu, chảy mỡ đi. Xong nó nguội thì nó mới là rắn nó giòn. Đây, tôi làm xong rồi đây các bạn ơi. Các bạn ơi, tôi đã làm xong cái món tấm mỡ các bạn. Đây là ta biến tấu nó đi thôi, chứ còn thì tấm mỡ ta phải lột bì ra cả. Đấy thì nó mới đỡ bị lổ, không dán nó lổ bắn hết vào người đấy các bạn ạ. Cái món này ấy thì các bạn làm thì nó cũng rất là nhanh. Chỉ các bạn làm bây giờ thái ra, các bạn ướp chỉ vào khoảng 15 phút là các bạn đã cho vào chảo để các bạn lăn nó lên rồi. Thì cái món mà tôi đã giới thiệu với các bạn thì tẩm ướp nó cũng rất là đơn giản. Đấy cho nên là ta làm, ta thay đổi cái khẩu vị nhá. Để làm sao cũng một miếng thịt này ta làm nó khác đi, để ta có thể ta ăn nó không bị chán mà không bị ngán nhá. Mà cái món này ấy thì lại dùng hợp với cái nhậu với bia. Đấy. Ăn cái này thì gồm có cả rau thơm đấy nhá các bạn nhá, và cà chua bi. Đây, nước chấm đây các bạn. Ôi, chấm đậm vào. Giòn mà thơm các bạn ạ. Gia vị đã ngấm hợp lý. Rất thơm. Mùi thơm cả về gia vị. Trong đó ta cho hạt tiêu nó càng dậy mùi thơm các bạn. Món này giòn. Món này ăn rau thơm là rất là hợp lý các bạn. Các bạn hãy nhớ chỉ bỏ một chút thời gian thôi là các bạn đã làm được một đĩa thịt ba chỉ. Nếu ta làm dùng ba chỉ, ta mua ba chỉ, hoặc là ta mua thịt gáy cũng được các bạn. Ta chiên ở dạng là chiên giòn, hay là ta gọi là làm tấm mỡ đấy. Thì các bạn đun cũng rất là nhanh, tẩm ướp cũng rất là nhanh. Thế là các bạn đã có một đĩa rất giòn và thơm ngon. Các bạn ăn cùng với rau sống hoặc cùng vui chung với bạn bè ta liên hoan nha các bạn. Món này nó rất dễ làm. Nếu các bạn có yêu cầu về làm món gì thì các bạn cứ phản hồi về. Tôi sẽ làm để giới thiệu với các bạn một cách nhiệt tình các bạn nhé. Đây các bạn đã nhìn thấy tôi đã làm xong một cái đĩa và tôi đã thưởng thức
để các bạn nhìn thấy bây giờ là một cái món ăn nó là thường xuyên trong hàng ngày ta phải đổi bữa thì ăn nó đỡ chán đỡ ngán. Xin cảm ơn các bạn đã có chú ý và theo dõi và ủng hộ tôi trong cái thời gian các bạn rất là nhiệt tình động viên tôi. Phải xin cảm ơn các bạn. Xin chào tạm biệt các bạn.